Vài năm gần đây, đùi lợn muối Tây Ban Nha xuất hiện ngày càng nhiều tại Việt Nam, nhưng đi kèm với đó là mức giá khiến không ít người phải giật mình. Một chiếc đùi lợn Jamon Iberico loại khá có thể lên đến vài chục triệu đồng, còn những cái loại cao cấp thì giá cả trăm triệu đồng cũng không phải là hiếm. Từ nhà hàng châu Âu, những khách sạn sang trọng cho đến những người nổi tiếng bán những cái loại này, thì đùi lợn muối dần trở thành biểu tượng của ẩm thực sang trọng. Không phải vì ăn nó no mà vì ăn để trải nghiệm, ăn cho nó biết. Giá cả thì cao, số lượng thì ít, lại được quảng bá như một đặc sản quốc bảo của Tây Ban Nha, khiến món này ở Việt Nam vừa hiếm vừa đắt, và càng đắt thì càng khiến nhiều người tò mò muốn thử một lần cho nó biết. Chúng ta đang nói đến loại xịn từ Tây Ban Nha gốc chứ không phải là những cái loại mà đâu đó trên thị trường. Thế thì vì sao nó lại đắt như vậy nhỉ? Điều đầu tiên cần phải nói cho rõ đó là những cái loại đạt chuẩn chất lượng và đùi xịn thì nó cũng đắt thật. Và đùi lợn muối Tây Ban Nha thì không phải là món ăn quý tộc từ đầu, mà ngược lại nó bắt nguồn từ nhu cầu sinh tồn rất đời thường. Cách đây hàng nghìn năm, khi mà chưa có tủ lạnh, chưa có điện, thì con người chỉ có một câu hỏi rất là đơn giản: làm thế nào mà giữ cái thịt nó không bị hỏng? Câu trả lời thì có vài thứ có sẵn, đó là muối, đó là gió và tất nhiên thời gian. Lợn là một con vật dễ nuôi, dễ giết mổ, nhiều mỡ, trở thành lựa chọn lý tưởng. Đùi lợn vì nó to và dày chính là phần thích hợp nhất để thử nghiệm việc ướp muối và treo khô. Ban đầu thì mục đích đó là ăn được lâu chứ không phải là ăn cho nó ngon. Lịch sử ghi nhận chính người La Mã cổ đại là những người đầu tiên chuẩn hóa việc làm đùi lợn muối ở bán đảo Iberia, tức là khu vực Bồ Đào Nha và Tây Ban Nha bây giờ. Và khi người La Mã chinh phục vùng đất này, họ mang theo kỹ thuật ướp muối, bảo quản thịt, xây kho chứa và hệ thống buôn bán. Và cũng rất thú vị thì ở bán đảo Iberia có một thời kỳ, đó là thời kỳ mà người Hồi giáo cai trị một phần Tây Ban Nha. Việc ăn và treo đùi lợn muối còn mang một ý nghĩa rất lớn. Bởi vì lúc đó người ta khẳng định cái vùng đất này là vùng đất của mình chứ không phải là vùng đất của người Hồi giáo. Người Hồi giáo không ăn thịt lợn nên nhà nào mà treo cái đùi lợn ở trong nhà thì là sự khẳng định: tôi là người bản địa, tôi không phải là người Hồi giáo. Từ đây, đùi lợn muối không chỉ là thức ăn mà còn là dấu hiệu của bản sắc. Và người Tây Ban Nha cũng rất giỏi trong việc quảng bá sản phẩm của mình. Bản chất của đùi lợn muối Tây Ban Nha là họ đã kể ra những câu chuyện rất hay về sản phẩm này. Thế nên, nếu coi đùi lợn muối Tây Ban Nha chỉ là thịt lợn phơi khô thì giống như việc nhìn một chai rượu vang lâu năm rồi bảo đó cũng chỉ là nước nho lên men thôi mà. Về mặt sinh học thì đúng, nhưng về mặt giá trị thì là sai hoàn toàn. Đùi lợn muối Tây Ban Nha, đặc biệt là loại Jamon Iberico hảo hạng, thực chất là một sản phẩm của thời gian, của đất đai và sự kiên nhẫn. Nó không được tạo ra để ăn cho no mà là để ăn cho biết. Cái đắt của nó không nằm ở miếng thịt mà nằm ở câu hỏi: để có được miếng thịt này, con người đã phải chờ đợi và hy sinh những gì? Và khi trả lời câu hỏi đó, bạn sẽ thấy giá nó cao cũng là điều không thể tránh khỏi. Muốn có đùi lợn muối Tây Ban Nha xịn, điều đầu tiên không phải là muối, cũng không phải là hầm ủ, mà là con lợn sinh ra để làm đùi. Người Tây Ban Nha không lấy lợn công nghiệp để làm món của mình. Họ dùng giống lợn Iberico, thường được gọi là lợn đen. Đây là một cái loại lớn chậm, đi nhiều, ăn kỹ và sống khá là nhàn, giống như là lợn cắp nách của Việt Nam chúng ta hay quảng cáo vậy. Con lợn này có một đặc điểm cực kỳ quan trọng, đó là mỡ của nó không dồn thành từng cục dày bên ngoài mà len lỏi vào từng thớ thịt. Nhìn miếng thịt cắt ra sẽ thấy các vân mỡ trắng chạy đều như là vân đá cẩm thạch. Chính điều này khiến thịt lợn khi ăn không bị khô, mỡ thì không bị ngấy, và quan trọng nhất là mỡ tan ngay trong miệng mà không bám vào lưỡi. Ngay từ đây đã có một vấn đề lớn: lợn Iberico nuôi lâu hơn, tốn kém hơn, cho ít thịt hơn lợn thường. Nghĩa là chi phí trên mỗi cân thịt đã cao sẵn từ đầu, chưa cần đến những công đoạn công phu về sau. Nhưng nếu chỉ dừng ở giống lợn, giá đùi muối chưa thể lên đến mức rất đắt, và bước ngoặt thực sự thì nằm ở chế độ ăn của con lợn này. Loại đùi đắt nhất, nổi tiếng nhất được gọi là da bolota, tức là lợn ăn hạt sồi. Ở Tây Ban Nha có những cánh rừng sồi tự nhiên. Đây không phải là rừng trồng công nghiệp mà là hệ sinh thái rừng đồng cỏ xen kẽ tồn tại hàng trăm năm nay. Lợn này sẽ được thả tự do ở trong rừng, tự đi, tự tìm hạt sồi rụng, tự vận động cả ngày. Không có chuồng trại kín và không có cám tăng trọng, cũng không ép ăn kiểu nào. Mỗi con lợn cần một diện tích rừng rất lớn để đủ sản lượng sồi. Nghĩa là để nuôi được một con lợn, người ta phải hy sinh một phần rừng trong suốt nhiều tháng. Bạn không thể nuôi hàng nghìn con trên cùng một diện tích như là nuôi lợn công nghiệp. Chính điều này làm cho sản lượng lợn rất ít, trong khi chi phí đất đai thì lại cực kỳ cao. Hạt sồi thì có nhiều dầu tự nhiên, giàu chất béo tốt. Lợn ăn hạt sồi, mỡ tích lại không hôi, không nặng mà có mùi thơm rất riêng.
Và đây chính là nền tảng tạo ra hương vị mà không phải là loại đùi muối nào trên thị trường cũng có được. Thế là ta thấy trong cái thời gian nuôi, cái chi phí nó cứ tăng lên từng ngày. Nào là thức ăn tự nhiên, nào là nhân công, nào là đất đai, nào là kiểm soát sức khỏe. Nhưng đổi lại, người nuôi không thu được gì ngay. Họ chỉ đang đầu tư cho một thứ mà phải nhiều năm sau mới biết là có thành công hay không. Với thịt thường thì giết mổ xong là bán. Với đùi lợn muối Tây Ban Nha, giết mổ chỉ là lúc bắt đầu cuộc hành trình dài nhất. Nhưng chiếc đùi lúc này sẽ được giữ lại và sau đó thì quá trình mới thực sự bắt đầu. Đầu tiên là cần đến muối. Muối dùng phải là muối biển tự nhiên, không phụ gia, không chất bảo quản. Muối nhiều quá thì mặn, muối ít quá thì thối. Không có máy móc đo chính xác hoàn toàn mà dựa trên kinh nghiệm của người làm nghề. Ngay từ khâu này nếu sai, cả chiếc đùi có thể coi như là bỏ đi luôn. Mà bỏ đi thì không phải là mất vài cân thịt, mà là mất toàn bộ chi phí nuôi suốt gần 2 năm cái con lợn kia. Sau đó thì đùi sẽ được rửa muối. Rửa muối xong thì được treo trong các hầm gió tự nhiên. Không phải là hầm lạnh công nghiệp mà là nơi tận dụng khí hậu, gió và sự thay đổi nhiệt độ theo mùa. Từ đây thời gian bắt đầu chạy rất chậm. 2 năm là mức tối thiểu, 3 năm là phổ biến. Có những chiếc được treo 5, 6, thậm chí là 7 năm. Trong suốt thời gian này, chiếc đùi chắc chắn là không sinh ra tiền. Nó chỉ chiếm chỗ, chiếm công chăm sóc và chiếm rủi ro. Chỉ cần một đợt thời tiết xấu, một lỗi kiểm soát độ ẩm là công sức nhiều năm có thể sẽ mất trắng. Một chiếc đùi lúc đầu nặng hơn chục cân, sau vài năm treo, nó dần mất nước, chỉ còn khoảng 6 đến 7 cân, tức là gần một nửa trọng lượng đã bốc hơi. Nhưng chi phí nuôi, chi phí treo, chi phí đất rừng, chi phí nhân công vẫn tính trên cái đùi ban đầu. Nghĩa là người bán phải bán phần còn lại với giá đủ cao để bù cho phần đã mất. Và đây chính là quy luật kinh tế rất đơn giản nhưng cực kỳ khắc nghiệt. Và điều kỳ lạ là đùi lợn muối Tây Ban Nha rất béo nhưng ăn không ngấy. Lý do nằm ở chất béo. Mỡ lợn Iberico giàu axit oleic, một loại chất béo dùng trong dầu ô liu. Loại mỡ này tan ở nhiệt độ cơ thể, không bám vào miệng và không để lại cảm giác nặng nề. Khi ăn, mỡ tan trước, thịt ngon sau rồi để lại hậu vị rất dài. Đó là người ta kể thế chứ mình cũng chưa được ăn. Và đùi lợn muối Tây Ban Nha không được tạo ra để trở thành một sản phẩm đại trà. Nó sinh ra trong một nền văn hóa coi trọng thời gian, kiên nhẫn và chất lượng. Người Tây Ban Nha không hỏi là ăn có no không, mà hỏi là ăn có ngon không, ăn có đáng không và ăn có sướng không. Đùi lợn muối khi mà xẻ ra thì thường được đặt trên giá đỡ chuyên dụng. Đầu móng hướng lên trên hay xuống dưới không phải là ngẫu nhiên, mà phụ thuộc vào việc chiếc đùi đó dự định ăn trong vòng bao lâu. Nếu ăn nhanh, người ta đặt móng lên để cắt phần nạc mềm trước. Nếu ăn lâu thì móng quay xuống để giữ phần ngon nhất, không bị khô sớm. Với đùi lợn muối Tây Ban Nha, cách chế biến đúng nhất là không chế biến, không nấu chín lại, không chiên xào, không làm sốt phức tạp. Nhiệt độ cao sẽ phá hỏng mùi thơm và làm mỡ chảy mất cân bằng. Cách ăn chuẩn nhất là ăn nguyên lát, ăn ở nhiệt độ phòng và nhâm nhi thật chậm. Nếu có kết hợp thì thêm một tí bánh mì khô, phô mai nhạt và cà chua tươi. Tất cả chỉ để làm nền và không được át mùi của đùi. Và khi bạn trả tiền cho một chiếc đùi như vậy, thực chất là bạn đang trả tiền cho nhiều năm chờ đợi, cho cả một cánh rừng, cho một con lợn được sống chậm, cho kỹ năng của những người làm nghề không vội vàng. Đúng là cách thưởng thức đùi lợn muối cầu kỳ thật, nhưng cái cầu kỳ đó không phải là để làm màu mà là để khai thác hết giá trị của miếng thịt. Đùi lợn muối Tây Ban Nha được cắt mỏng như tờ giấy, ăn ở nhiệt độ phòng, nhai chậm để mỡ tan dần trong miệng. Cắt dày quá là hỏng, ăn lạnh quá là mất mùi, ăn vội quá coi như phí tiền. Nó giống như uống rượu vang hay là uống trà ngon, không phải cứ đổ vào mồm là thấy hết cái ngon và cái hay. Dạo gần đây thì xuất hiện khá nhiều đùi lợn muối Trung Quốc được làm y hệt và cũng đặt tên là đùi lợn muối Tây Ban Nha. Cũng treo nguyên cái đùi, cũng để lâu, cũng cắt lát mỏng, thậm chí hình thức bên ngoài nhìn qua rất khó phân biệt. Điều này không lạ vì Trung Quốc vốn rất giỏi trong việc học quy trình và bắt chước hình thức. Họ có các loại đùi muối truyền thống, sau đó thì cũng thêm những kiểu Tây Ban Nha nhắm vào phân khúc giá rẻ hơn. Tuy nhiên, cái khác nằm ở bên trong chứ không phải là cách treo hay là cách cắt. Lợn Trung Quốc chủ yếu là lợn nuôi công nghiệp, ăn cám nuôi nhanh, chẳng có rừng sồi, không có giai đoạn ăn hạt sồi tự do. Thời gian ủ cũng thường ngắn hơn nhiều, kiểm soát bằng máy móc để hàng ra nhanh. Vì vậy thì thường mặn hơn, mỡ cứng hơn, mùi đậm nhưng mà ngán, ăn vài lát là thấy không ngon, chứ không có cảm giác mỡ tan chậm và hậu vị kéo dài như đùi Tây Ban Nha xịn. Nói nôm na cho dễ hình dung, đùi lợn muối Tây Ban Nha giống như vang lâu năm, còn cái đùi muối Trung Quốc thì giống như vang công nghiệp của mình làm nhanh. Nhìn ly nào cũng đỏ, uống cũng có mùi vang mùi rượu nhưng uống kỹ mới thấy vị khác. Vì thế trên thị trường Việt Nam bây giờ mới có chuyện đùi treo thì giống nhau nhưng giá chênh nhau đến cả chục lần. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.